Truyền thông Anh gây sốc về nguồn gốc của virus. Kính thưa quý vị, chúng ta đang đối diện với những mất mát và tổn thất về cả con người cũng như kinh tế do đại dịch viêm phổi Vũ Hán gây ra. Chủ đề về nguồn gốc của loại virus này để quy trách nhiệm và yêu cầu bồi thường tổn thất đã trở thành một tâm điểm chú ý của cả thế giới trong những ngày gần đây. Đặc biệt là hãng truyền thông Daily Mail của Anh đã gây sốc với một báo cáo có tựa đề "Nguồn gốc bất thường của virus SARS được sử dụng làm vũ khí sinh học di truyền mới do con người tạo ra". Khi mà báo cáo này được đưa ra thì những chiến binh sói của Bắc Kinh đã hò hét: "Báo cáo của Daily Mail có gì mà Bắc Kinh phải kêu gào đến như vậy? Bắc Kinh đang sợ hãi điều gì?" Xin mời quý vị cùng với Hoàng Hải đi tìm câu trả lời ngay sau đây. Bắc Kinh vũ khí hóa SARS. Vào ngày 8 tháng 5 thì tờ Daily Mail của Anh đã đưa tin rằng các nhà điều tra từ Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ đã phát hiện ra một tài liệu do các nhà nghiên cứu quân sự Trung Quốc đưa ra vào năm 2015. Nội dung của tài liệu bị rò rỉ này cho thấy vào năm 2015 thì các nhà nghiên cứu quân sự Trung Quốc đang thảo luận về việc vũ khí hóa virus SARS. Họ cho rằng virus SARS báo trước một kỷ nguyên vũ khí di truyền mới. Tài liệu nói rõ rằng họ sẽ biến đổi virus SARS thành một loại virus chết người mới, vũ khí hóa nó và sử dụng nó để phát tán theo cách chưa từng có. Tài liệu thảo luận chi tiết và thậm chí còn đề cập tới thời điểm tốt nhất để phát tán virus. Ví dụ, nên thực hiện vào buổi tối hoặc khi trời nhiều mây vì có khả năng ánh sáng mặt trời sẽ làm mất tác dụng của mầm bệnh. Mưa tuyết sẽ làm ảnh hưởng đến việc phát tán và nên chọn thời điểm không có ánh sáng mặt trời và không có mưa và cũng như là không có tuyết. Và nói rằng loại virus này có thể khiến cho hệ thống y tế của quốc gia kẻ thù sụp đổ. Quan trọng hơn là tài liệu này cũng đề cập rằng Viện Virus Vũ Hán đang nghiên cứu một loại virus dễ lây nhiễm và chết người hơn, và rằng việc giải phóng các tác nhân sinh học cũng đạt được nhiều tiến bộ. Mọi thứ được tiết lộ rất rõ ràng và đơn giản, và sự xuất hiện của tài liệu này khiến cho mọi người càng thêm nghi ngờ về trách nhiệm của Đảng Cộng sản Trung Quốc đối với vấn đề virus. Daily Mail đã nói thẳng trong báo cáo của mình rằng điều này sẽ khiến mọi người lo lắng hơn về nguyên nhân bùng phát của đại dịch viêm phổi Vũ Hán. Chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại của Hạ viện Anh cho rằng tài liệu này đã làm dấy lên những lo ngại lớn về tham vọng của một số người làm cố vấn cho ban lãnh đạo cao nhất của Trung Quốc. Ngay cả dưới sự kiểm soát chặt chẽ nhất, vũ khí này vẫn rất nguy hiểm. Một ngày trước đó thì nghị sĩ Đảng Cộng hòa của Hoa Kỳ Joni Ernst cũng yêu cầu Trung Quốc ngừng che đậy sự thật về nguồn gốc của virus và mở cửa cho các cuộc điều tra quốc tế. Từ báo cáo của Daily Mail thì chúng ta có thể thấy rằng Trung Quốc đã bắt đầu nghiên cứu vũ khí sinh học từ 5 năm trước và giờ đây nó đã trở thành một đại dịch hoành hành trên toàn thế giới. Loại virus này có thể đến từ phòng thí nghiệm của Trung Quốc, thậm chí là còn bị nghi ngờ rằng Bắc Kinh đang âm thầm để châm ngòi cho Thế chiến thứ ba. Phản ứng của Bắc Kinh. Tại cuộc họp báo thường kỳ hôm 10 tháng 5 thì bà Hoa Xuân Oánh, người phát ngôn của Bộ Ngoại giao Trung Quốc đã nói rằng tài liệu bí mật được đề cập trong báo cáo truyền thông chỉ là một cuốn sách học thuật được phát hành công khai và tài liệu bí mật không thuộc sở hữu của quân đội Trung Quốc. Hoa Xuân Oánh đã chỉ trích một số người tại Hoa Kỳ về việc thường xuyên thổi phồng và trích dẫn cái gọi là tài liệu nội bộ hoặc là báo cáo nội bộ để xuyên tạc, nói xấu, bôi nhọ Bắc Kinh, và rằng Trung Quốc đã hoàn thành nghiêm túc nghĩa vụ của mình theo Công ước về cấm vũ khí sinh học và không phát triển hoặc sản xuất vũ khí sinh học. Bà Hoa tuyên bố rằng Trung Quốc đã thiết lập một bộ luật quy định hoàn chỉnh, đặc điểm kỹ thuật và hệ thống quản lý về an toàn của các phòng thí nghiệm sinh học. Phương tiện truyền thông chính thức của Trung Quốc là Thời báo Hoàn Cầu cũng tuyên bố rằng chính Mỹ đã tiến hành chiến tranh sinh học và khủng bố sinh học bằng công nghệ kỹ thuật gen, chứ không phải là Trung Quốc. Bộ Ngoại giao Trung Quốc thì nói rằng báo cáo truyền thông cáo buộc Trung Quốc vũ khí hóa virus Vũ Hán là bôi nhọ. Bộ Ngoại giao Trung Quốc và các phương tiện truyền thông nhà nước đã trở thành công cụ tích cực với trách nhiệm là cố gắng để bào chữa cho mình. Tuy nhiên thì những lời nói và việc làm của Bắc Kinh luôn mâu thuẫn. Nếu Bắc Kinh thực sự trong sạch thì tại sao họ lại ngăn chặn và đóng cửa Trung Quốc khi các cá nhân và tổ chức muốn điều tra về nguồn gốc của virus Vũ Hán? Chỉ duy nhất có một cuộc điều tra của WHO được Bắc Kinh cho phép, nhưng kết quả của cuộc điều tra này lại bị ngoại giới đánh giá là một vở diễn và làm lấy lệ không đáng tin cậy. Tác giả của tài liệu rò rỉ là các chuyên gia vũ khí Trung Quốc. Trung Quốc đã bắt đầu lên kế hoạch và phát triển vũ khí sinh học từ 5 năm trước. Đánh giá từ nội dung của tài liệu rò rỉ, một khi mà Thế chiến thế giới thứ ba bùng nổ thì Trung Quốc sẽ sử dụng vũ khí sinh học. Có thể nói rằng kế hoạch của Trung Quốc bộc lộ dã tâm cực kỳ xấu và đó là một kế hoạch quét sạch, thậm chí là tiêu diệt toàn bộ nhân loại. Truyền thông Úc đưa tin rằng Peter Jennings, giám đốc điều hành của Viện Chính sách Chiến lược Úc ASPI, nói rằng các nhà khoa học Trung Quốc đã suy nghĩ đến việc ứng dụng quân sự cho các chủng coronavirus khác nhau và suy nghĩ về cách để có thể triển khai nó. Đó là lý do mà tại sao Trung Quốc miễn cưỡng đối với các cuộc điều tra bên ngoài về nguồn gốc của virus Vũ Hán. Trong số 18 tác giả được liệt kê trong tài liệu này có các nhà khoa học và các chuyên gia vũ khí của Quân đội Giải phóng Nhân dân Trung Quốc. Robert Porter, một chuyên gia an ninh mạng chuyên phân tích các tài liệu bị rò rỉ của chính phủ Trung Quốc đã được yêu cầu xác minh tài liệu trên, và ông này nói rằng tài liệu đó chắc chắn không phải là giả.
Đảng Cộng hòa yêu cầu giải mật tài liệu về nguồn gốc của virus Vũ Hán. Về nguồn gốc của virus, chúng ta luôn nghi ngờ rằng nó có thể đã bị rò rỉ từ phòng thí nghiệm P4 của Vũ Hán. Vào ngày 6 tháng 5, thì 3 thành viên Hạ viện của Đảng Cộng hòa đã đệ trình một lá thư cho Ngoại trưởng Blinken yêu cầu Bộ Ngoại giao giải mật các hồ sơ liên quan đến dự án bí mật của Trung Quốc tại Viện Virology Vũ Hán. Trong video lần trước thì chúng ta biết rằng Cục Z của Bộ Năng lượng Hoa Kỳ đã phát hành một báo cáo nghiên cứu bí mật vào ngày 27 tháng 5 năm 2020 về nguồn gốc của loại virus gây ra đại dịch, và các nhà nghiên cứu của Cục Z đã tiến hành đánh giá và cuối cùng kết luận rằng loại virus Trung Quốc biến thể mới có thể bắt nguồn từ một phòng thí nghiệm ở Trung Quốc. Hẳn là quý vị còn nhớ khi mà ông Trump còn tại nhiệm thì ông ấy đã yêu cầu tiến hành điều tra về nguồn gốc của loại virus trên người này, và ông ấy đã có trong tay tài liệu về nguồn gốc của virus. Tuy nhiên thì Bắc Kinh và tay chân của họ vốn được cài cắm trong chính phủ Mỹ đã không ngừng ngăn cản nỗ lực giải mật. Khi đó thì ông Trump đã từng nhắc đi nhắc lại về việc Bắc Kinh cần phải bồi thường cho những gì mà họ đã gây ra. Và nếu như vụ rò rỉ tài liệu này kết hợp với việc Hoa Kỳ nhanh chóng giải mật tài liệu từ thời của Tổng thống Trump, cũng như có thể tái khởi động cuộc điều tra như các thành viên Đảng Cộng hòa đã yêu cầu, thì tất cả những điều này sẽ khiến cho Trung Quốc phải hầu tòa và có trách nhiệm giải trình. Nếu không thể giải trình thì Bắc Kinh sẽ phải đối mặt với sự trừng phạt của cộng đồng quốc tế vì tội danh chống lại loài người, đồng thời phải bồi thường cho hết thảy những hậu quả và hành động mà nó đã gây ra. Để làm được điều này thì chúng ta cần có một người đủ dũng cảm và trí tuệ để lãnh đạo các đồng minh đối đầu với Trung Quốc. Và tất nhiên chúng tôi đang muốn nhắc tới cựu Tổng thống Donald Trump, khắc tinh của Bắc Kinh. Cho tới thời điểm hiện tại thì chúng ta chỉ có thể chờ đợi sự quay trở lại của ông ấy. Và những lời bình luận trên đây đã kết thúc chương trình ngày hôm nay của chúng tôi. Nếu nội dung này thú vị, quý vị hãy like, share để lại bình luận ở phía bên dưới video này quý vị nhé. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.